tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã đến với kênh của mình Viva Crochet. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn móc một chiếc áo cardigan lưới như thế này. Ok, bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu luôn nhé. Chất liệu đây mình sử dụng đó là len canxi, và ở đây thì các bạn cần phải có 2 cuộn len canxi, và cái móc ở đây mình dùng có độ dày đó là 3.5mm. Thì bước đầu đó là các bạn sẽ bước vào và móc mặt thứ nhất cho mình. Thì để móc mặt thứ nhất trước hết đó là các bạn cần phải lấy mũi đầu tiên, và cái lấy mũi đầu tiên sẽ là như sau. Bước đầu đó là các bạn sẽ căng len ra như thế này, sau đó thì các bạn sẽ dùng kim móc và quấn qua len một vòng. Sau khi mà các bạn đã tạo được một phần lỗ như thế này rồi thì các bạn sẽ dùng kim móc và kéo len qua phần lỗ như thế này cho mình. Như vậy là các bạn đã có được một mũi đầu tiên như thế này rồi. Bước tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ gầy lên cho mình tổng cộng là 109 mũi móc xích. 1 2 3 4 5. Thì sau khi mà các bạn đã gầy lên đủ cho mình 109 mũi móc xích rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ bước vào và móc lên cho mình dòng thứ nhất. Và để móc dòng thứ nhất trước hết đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 5 mũi móc xích nữa. 1 2 3 4 và 5. Sau đó thì các bạn sẽ bỏ qua cho mình 8 chân móc xích đầu tiên. 1 2 3 4 5 6 7 8. Sau đó thì các bạn sẽ đâm vào chân móc thứ 9 là nằm ở đây, kéo lên qua và móc lên cho mình một mũi móc kép. Tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 2 mũi móc xích. Sau đó thì các bạn lại bỏ qua cho mình 2 chân móc, đâm vào chân móc kế tiếp, móc lên cho mình mũi móc kép tiếp theo. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước, đó là đầu tiên các bạn sẽ móc lên cho mình 2 mũi móc xích. Sau đó thì bỏ qua cho mình 2 chân móc, đâm vào chân móc kế tiếp, móc lên cho mình một mũi móc kép. Và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến hết chân mũi cuối cùng, và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng nha. Thì sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng rồi thì các bạn đã móc xong dòng thứ nhất, và tổng số ô vuông hiện giờ các bạn đang có là 36 ô vuông. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ hai, và để móc dòng thứ hai trước hết đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 6 mũi móc xích. 1 2 3 4 5 và 6. Sau đó thì các bạn sẽ xoay ngược phần móc lại. Tiếp theo đó là bỏ qua cho mình chân móc thứ hai và chân móc thứ ba, đâm vào chân móc thứ tư là nằm ở đây, kéo lên qua và móc lên cho mình một mũi móc kép. Tiếp theo đó là các bạn lại móc lên cho mình 2 mũi móc xích. Sau đó thì bỏ qua cho mình 2 chân móc, đâm vào chân móc kế tiếp, móc lên cho mình mũi móc kép tiếp theo. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước, đó là đầu tiên các bạn sẽ móc lên cho mình 2 mũi móc xích. Sau đó thì bỏ qua cho mình 2 chân móc, đâm vào chân móc kế tiếp, móc lên cho mình một mũi móc kép. Và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến khi nào mà các bạn móc dòng thứ hai và còn lại một ô vuông cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc dòng thứ hai và còn lại một ô vuông cuối cùng như thế rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 2 mũi móc xích. Sau đó thì các bạn sẽ đâm vào chân mũi móc xích thứ 6 trong tổng số 8 chân mũi móc xích đầu tiên mà các bạn đã bỏ qua. Sau đó thì các bạn sẽ kéo lên qua và móc lên cho mình một mũi móc kép. Thì như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ hai rồi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ ba, và bắt đầu từ dòng thứ ba này các bạn sẽ lặp lại các bước tương tự giống như là dòng thứ hai mình đã hướng dẫn, và các bạn sẽ lặp lại cho đến hết dòng thứ 30. Và tổng số ô vuông sau khi mà các bạn móc xong cho mỗi dòng sẽ luôn được giữ nguyên là 36 ô vuông, và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc đến hết dòng thứ 30 nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 30 rồi thì các bạn đã móc xong mặt thứ nhất, và bước tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ kết len lại bằng cách là móc lên cho mình một mũi móc xích. Sau đó thì các bạn sẽ kéo len ra một đoạn và dùng kéo cắt đi phần đoạn len thừa này cho mình. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo mối nối này lại cho thật chặt. Thì bước tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ chuyển qua móc mặt thứ hai cho mình, và để móc mặt thứ hai trước hết đó là các bạn cần phải lấy mũi đầu tiên cho mình. Sau đó thì các bạn sẽ gầy lên cho mình tổng cộng là 55 mũi móc xích. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Thì sau khi mà các bạn đã gầy lên đủ cho mình 55 mũi móc xích rồi thì bước tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ bước vào và móc lên cho mình dòng thứ nhất. Và để móc dòng thứ nhất trước hết đó là các bạn sẽ gầy lên cho mình 5 mũi móc xích nữa. Sau đó thì các bạn sẽ bỏ qua cho mình 8 chân móc xích đầu tiên và đâm vào chân móc kế tiếp, móc cho mình một mũi móc kép.
Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước tương tự giống như là mặt thứ nhất mình đã hướng dẫn, và nó chỉ khác một chỗ là tổng số ô vuông sau khi mà các bạn móc xong cho mỗi dòng sẽ luôn được giữ nguyên là 18 ô vuông, và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến hết dòng thứ 14. Thì sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 14 rồi thì tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ 15, và bắt đầu từ dòng thứ 15 này trở đi thì các bạn sẽ tạo phần cổ áo cho mình. Thì để tạo được phần cổ áo thì mỗi một bên phần rì nằm ở phía bên tay phải, các bạn sẽ giảm đi cho mình một ô vuông, và cụ thể cách móc dòng thứ 15 sẽ là như sau. Trước hết đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 3 mũi móc xích. Sau đó thì các bạn sẽ xoay ngược phần móc lại. Tiếp theo đó là các bạn sẽ bỏ qua cho mình chân móc thứ hai và chân móc thứ ba, đâm vào chân móc thứ tư này, móc lên cho mình một mũi móc kép. Thì khi mà các bạn móc lên cho mình 3 mũi móc xích, tức là các bạn đã giảm đi cho mình một ô vuông rồi. Bước tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ lặp lại cái bước tương tự giống như là mặt thứ nhất mình đã hướng dẫn, và các bạn sẽ lặp lại cho đến khi nào mà các bạn móc dòng thứ 15 và còn lại một ô vuông cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Thì sau khi mà các bạn đã móc dòng thứ 15 và còn lại một ô vuông cuối cùng như thế rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 2 mũi móc xích. Sau đó thì các bạn sẽ đâm vào chân mũi móc xích thứ ba trong tổng số 6 mũi móc xích đầu tiên mà các bạn đã móc lên ở dòng thứ 14 á. Sau đó thì các bạn sẽ kéo len qua và móc lên cho mình một mũi móc kép. Thì như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ 15 rồi, và tổng số ô vuông hiện giờ các bạn đang có là 17 ô vuông. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ 16. Và để móc dòng thứ 16, trước hết đó là các bạn sẽ gầy lên cho mình tổng cộng là 6 mũi móc xích. Sau đó thì các bạn sẽ xoay ngược phần móc lại, và bắt đầu từ đây thì các bạn sẽ lặp lại các bước tương tự giống như là mặt thứ nhất mình đã hướng dẫn, và các bạn sẽ lặp lại cho đến khi nào mà các bạn móc dòng thứ 16 và còn lại 2 ô vuông cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc dòng thứ 16 và còn lại 2 ô vuông như thế này rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ giảm đi cho mình một ô vuông bằng cách là các bạn sẽ móc lên cho mình 2 mũi móc xích. Sau đó thì bỏ qua cho mình 2 chân móc, đâm vào chân móc kế tiếp, kéo lên qua một lần. Tiếp tục các bạn lại bỏ qua cho mình 2 chân móc, đâm vào chân móc kế tiếp, kéo lên qua lần thứ hai. Sau khi đã có 3 đầu len trên cùng một kim móc như thế này rồi thì các bạn sẽ dùng kim móc và kéo lên qua 3 đầu len này cho mình. Như vậy ở đây các bạn đã giảm đi cho mình một ô vuông rồi. Và như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ 16 và tổng số ô vuông hiện giờ các bạn đang có là 16 ô vuông. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ 17. Và bắt đầu từ dòng thứ 17 này trở đi thì các bạn sẽ lặp lại các bước giảm mũi xen kẽ của dòng thứ 15 và dòng thứ 16. Và các bạn sẽ lặp lại cho đến hết dòng thứ 23. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 23 nha. Và sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 23 rồi, tổng số ô vuông hiện giờ các bạn đang có là 9 ô vuông. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ 24, và bắt đầu từ dòng thứ 24 này trở đi các bạn không cần giảm số vuông nữa mà các bạn sẽ giữ nguyên số vuông cho mình, và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến hết dòng thứ 30. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 30 nha. Thì sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 30 rồi thì các bạn đã móc xong mặt thứ hai. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua tạo phần vai cho mình. Thì để tạo được phần vai, trước hết đó là các bạn cần phải chia mặt thứ nhất ra làm 3 phần, thì tính từ tay phải của mình tính qua là phần thứ nhất, tiếp tục là phần thứ hai và cuối cùng là phần thứ ba. Thì phần thứ nhất và phần thứ ba có tổng số ô vuông là giống nhau, là gồm có 9 ô vuông cho mỗi phần, và phần thứ hai là số ô vuông còn lại. Sau khi mà các bạn đã chia ra làm 3 phần rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ nối phần thứ nhất của mặt thứ nhất với lại mặt thứ hai cho mình, và cụ thể cách nối sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ hướng hai mặt phải hướng vào bên trong, còn hai mặt trái thì sẽ hướng ra bên ngoài. Sau đó thì các bạn sẽ để mặt thứ nhất nằm ở phía trên và mặt thứ hai thì nằm ở phía dưới. Tiếp theo đó là các bạn sẽ lấy kim móc ra khỏi chân mũi đầu tiên, đâm vào chân mũi đầu tiên của mặt thứ nhất là nằm ở đây, kéo mũi đầu tiên của mặt thứ hai qua mặt thứ nhất. Sau đó thì móc lên cho mình một mũi móc xích. Tiếp tục đâm vào chân móc đầu tiên của cả hai mặt, kéo len qua và móc lên cho mình một mũi móc đơn. Tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm vào phần lỗ đầu tiên này, móc liên tục cho mình 2 mũi móc đơn cùng một phần lỗ. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước, đó là đối với chân mũi thì các bạn sẽ đâm vào và móc lên cho mình một mũi móc đơn, còn đối với phần lỗ thì các bạn sẽ đâm vào và móc liên tục cho mình 2 mũi móc đơn cùng một phần lỗ, và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến hết chân mũi cuối cùng. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng nha. Thì sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng rồi, bước tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ kết len lại cho mình.
Và như vậy là các bạn đã móc xong phần vai thứ nhất rồi. Tiếp theo đó là các bạn sẽ lật lại mặt phải của phần móc. Sau đó thì các bạn sẽ chuyển qua bước tiếp theo nữa, đó là các bạn sẽ móc mặt thứ ba cho mình. Và cách móc mặt thứ ba sẽ tương tự giống như là mặt thứ hai mình đã hướng dẫn, và nó chỉ khác một chỗ là bên phía giảm mũi các bạn sẽ giảm mũi ở bên phía ngược lại so với lại mặt thứ hai. Sau đó thì các bạn sẽ tạo phần vai thứ hai cho mình, và cách tạo phần vai thứ hai sẽ tương tự giống như là phần vai thứ nhất mình đã hướng dẫn. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã tạo xong phần vai thứ hai nha. Thì sau khi mà các bạn đã tạo xong phần vai còn lại rồi, bước tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ chuyển qua nối hai phần rì cho mình. Thì các bạn sẽ nối từ dòng thứ 16 cho đến hết dòng thứ nhất là nằm ở đây. Thì đầu tiên mình sẽ hướng dẫn các bạn nối phần rì nằm ở phía bên tay phải trước nha. Và cụ thể cách nối sẽ là như sau. Thì bước đầu đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi nằm ở phần đầu của dòng thứ 16 thuộc mặt thứ nhất và mặt thứ hai. Sau đó thì các bạn sẽ dùng len và lấy mũi đầu tiên cho mình. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo mũi đầu tiên mà các bạn vừa mới gầy qua hai chân mũi này cho mình. Sau đó thì các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi móc xích. Tiếp theo đó là các bạn sẽ tiếp tục đâm vào chân mũi nằm ở phần đầu của mũi móc kép thuộc hai mặt và móc lên cho mình một mũi móc đơn. Tiếp theo nữa là các bạn sẽ đâm vào chân mũi nằm ở phần giữa của mũi móc kép thuộc hai mặt và móc lên cho mình mũi móc đơn tiếp theo. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước, đó là các bạn sẽ đâm vào mỗi một chân mũi của mỗi một mặt và móc lên cho mình mỗi một mũi móc đơn, và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến hết chân mũi cuối cùng thuộc dòng thứ nhất. Thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ kết liên lại cho mình. Và như vậy là các bạn đã nối xong phần rì nằm ở phía bên tay phải rồi. Tiếp theo đó là các bạn sẽ nối phần rì nằm ở phía bên tay trái. Và cách nối sẽ tương tự giống như là phần rì nằm ở phía bên tay phải mình đã hướng dẫn. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã nối xong phần rì nằm ở phía bên tay trái nha. Thì sau khi mà các bạn đã nối xong phần rì còn lại rồi, bước tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ chuyển qua móc hai phần tay áo cho mình. Thì đầu tiên đó là mình sẽ hướng dẫn các bạn móc phần tay áo nằm ở phía bên tay trái trước nha. Thì để móc phần tay áo nằm ở phía bên tay trái, trước hết đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi nằm ở điểm giao nhau của mặt thứ nhất và mặt thứ hai nằm ở dòng thứ 16 là nằm ở đây. Tiếp theo đó là các bạn sẽ dùng len và lấy mũi đầu tiên cho mình. Sau đó thì các bạn sẽ kéo mũi đầu tiên mà các bạn vừa mới gầy qua chân mũi nằm ở điểm giao nhau này cho mình. Tiếp theo đó thì các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ nhất, và để móc dòng thứ nhất trước hết đó là các bạn sẽ gầy lên cho mình tổng cộng là 6 mũi móc xích. 1 2 3 4 5 và 6. Và để nhận biết được các chân mũi thì các bạn sẽ dựa vào cấu tạo mũi mà các bạn đã móc lên ở phần thân áo. Thì ở phần thân áo các bạn đã móc lên bằng cái mũi móc kép, thì một chân mũi là nằm ở phần giữa của mũi móc kép và chân mũi kế tiếp là nằm ở phần đầu. Như vậy bước tiếp theo đó là các bạn sẽ bỏ qua chân mũi nằm ở phần giữa và đâm vào chân mũi nằm ở phần đầu này, kéo lên qua và móc lên cho mình một mũi móc kép. Tiếp theo nữa là các bạn sẽ móc lên cho mình hai mũi móc xích. Sau đó thì tiếp tục bỏ qua chân mũi nằm ở phần giữa, đâm vào chân mũi phần nằm ở phần đầu này, móc lên cho mình mũi móc kép tiếp theo. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước, đó là đầu tiên các bạn sẽ móc lên cho mình hai mũi móc xích, sau đó thì bỏ qua chân mũi nằm ở phần giữa, đâm vào chân mũi nằm ở phần đầu, móc lên cho mình một mũi móc kép. Và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến hết một vòng và quay lại điểm bắt đầu là nằm ở đây. Thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Thì sau khi mà các bạn đã móc hết một vòng và quay lại điểm bắt đầu rồi thì các bạn đã móc xong dòng thứ nhất, và để kết thúc dòng thứ nhất thì các bạn sẽ đâm vào chân mũi móc xích thứ ba tính từ dưới tính lên là nằm ở đây. Sau đó thì các bạn sẽ kéo lên qua và móc cho mình một mũi dời. Tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ hai, và để móc dòng thứ hai trước hết đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 6 mũi móc xích. Sau đó thì các bạn sẽ xoay ngược phần móc lại
và bỏ qua cho mình chân móc thứ hai và chân móc thứ ba, đâm vào chân móc kế tiếp, móc lên cho mình một mũi móc kép. Tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 2 mũi móc xích, bỏ qua cho mình 2 chân móc, đâm vào chân móc kế tiếp, móc lên cho mình một mũi móc kép. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước, đó là đầu tiên các bạn sẽ móc lên cho mình 2 mũi móc xích, bỏ qua cho mình 2 chân móc, đâm vào chân móc kế tiếp, móc lên cho mình một mũi móc kép, và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến hết dòng thứ hai. Và sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ hai rồi thì tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ ba, và đối với dòng thứ ba thì các bạn sẽ xoay ra mặt ngoài để móc, và cách móc thì sẽ tương tự giống như là dòng thứ hai mình đã hướng dẫn. Và sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ ba rồi, với các dòng còn lại thì các bạn sẽ lặp lại cái bước xen kẽ của dòng thứ hai và dòng thứ ba như mình đã hướng dẫn. Thì đối với dòng lẻ thì các bạn sẽ xoay ra mặt ngoài để móc, thì đối với dòng chẵn thì các bạn sẽ xoay vào mặt trong để móc, và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến hết dòng thứ 40. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 40 nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 40 rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ kết len lại cho mình. Như vậy là các bạn đã móc xong phần tay áo nằm ở phía bên tay trái rồi. Với phần tay áo nằm ở phía bên tay phải, cách móc cũng sẽ tương tự giống như là phần tay áo nằm ở phía bên tay trái mình đã hướng dẫn. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong phần tay áo nằm ở phía bên tay phải. Sau khi mà các bạn đã móc xong phần tay áo còn lại rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua móc 2 phần dây cột cho mình. Thì các bạn sẽ móc 2 phần dây cột nằm ở chân mũi của dòng thứ 14 thuộc mặt thứ hai và mặt thứ ba. Thì đầu tiên đó là mình sẽ hướng dẫn các bạn móc phần dây cột thứ nhất nằm ở phía bên tay trái trước nha. Thì bước đầu đó là các bạn sẽ đâm vào chân mũi nằm ở phần đầu của dòng thứ 14 này. Sau đó thì các bạn sẽ dùng len và lấy mũi đầu tiên cho mình. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo mũi đầu tiên mà các bạn vừa mới gầy qua chân mũi nằm ở phần đầu của dòng thứ 14. Sau đó thì các bạn sẽ gầy lên cho mình tổng cộng là 80 mũi móc xích. 1 2 3 4 5. Và như vậy là các bạn đã móc xong phần dây cột thứ nhất rồi. Với phần dây cột thứ hai, cách móc cũng sẽ tương tự giống như là phần dây cột thứ nhất mình đã hướng dẫn. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong phần dây cột thứ hai nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong phần dây cột còn lại rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ dùng kim khâu và khâu lại những đoạn len bị thừa vào bên trong của chiếc áo. Thì như vậy là các bạn đã hoàn thành xong một chiếc áo cardigan lưới như thế này rồi. Mình chúc các bạn sẽ thành công với lại sản phẩm của các bạn làm ra nha. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video sau. Bye bye, see you.